Kênh Alo Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ chỉ các bạn cái cách làm bánh bao cơ bản và chi tiết nhất luôn. Những ai mà chưa làm lần nào thì cũng có thể thành công ngay lần đầu luôn á. Bánh thì trắng, mềm, xốp. Bên trong thì phần nhân thịt củ nè. Hôm nay thì mình làm với rau củ, ăn cho nó đừng có bị ngán. Thì bây giờ mình mời các bạn cùng xem video để biết cách làm nhé. Ở đây thì mình dùng 300g thịt nạc dăm xay ra. Mình có tiếp một cái cây lạp xưởng khô ha, hành lá nè, và 2 cái củ hành tím, thêm vài tép tỏi nữa. Phần nhân đi kèm nữa thì mình có 1 củ cà rốt, các bạn rửa sạch, bào vỏ sạch luôn ha. Rồi cái bắp cải hoặc là nếu mà không thích dùng bắp cải thì mình dùng củ sắn nha. Phần này thì mình sẽ rửa cho sạch, xong rồi cái mình cắt ra sợi sợi vậy nè. Nếu như củ sắn thì các bạn sẽ sắc hạt lựu. Cà rốt thì mình bào sợi ra, bào nhỏ nhỏ thôi, mình cho vào nhân cho nó đều á. Lạp xưởng sẽ sắc ra lát mỏng mỏng. Và nếu như mà thích có thêm trứng thì các bạn luộc trứng cút mình cho vào. Hành và tỏi sẽ băm ra cho nó nhỏ nhỏ. Để nhân ở đó nha, mình dùng bột mì 500g, bột mì hoa ngọc lan hoặc là hoa hồng thì nó sẽ trắng hơn. Khoảng 3 muỗng canh đường, chút xíu muối, 1,5 muỗng cà phê men khô nha. Men này là men làm bánh mì á. 300ml nước ấm nhẹ nhẹ thôi, khoảng 40 độ. Phần men thì mình sẽ lường cho các bạn xem nè. 1 muỗng, thêm nửa muỗng nữa là khoảng 6g á. Thêm muối vô cho bánh nó đậm đà hơn. 3 muỗng canh đường. Rồi mình cho nước vô ha. Mình hòa tan cái phần đường men này trước đi. Nước này nước ấm thôi, đừng có nóng nha. Nóng thì sẽ chết men nó không còn hoạt động. Mình kiểm tra men á thì mình khuấy xong rồi mình để 10 phút. Sau đó thì hãy cho bột vô. Còn men này của mình là men mới, nó còn hoạt động cho nên là mình trộn xong mình cho bột vô luôn. Với 500g bột thì mình dùng 300ml nước là vừa. Trộn đều lên thì cái hỗn hợp nước nó sẽ thấm đều vào trong bột. Với cái lượng nước này thì cái vỏ bột của mình nó sẽ mềm xốp ngon hơn. Và nó sẽ hơi mềm. Nếu như mà các bạn thấy nó hơi mềm cũng như là bột mà có mới quá thì các bạn cũng có thể giảm lại. Khoảng 30ml nước cũng được. Trộn cho đều xong, nó thấm hết rồi mình cho vào đây muỗng canh dầu ăn. Dầu càng trắng thì bánh nó càng trắng. Bánh nó có trắng hay không cũng quyết định ở phần cái vỏ bột. Và nếu như mà các bạn dùng bột đa dụng thì mình cho vào thêm vài giọt nước cốt chanh hoặc là giấm nha. Rồi bây giờ sẽ đậy yên để khoảng 15 phút thôi cho bột nó nở. Tiếp theo thì mình đi xào nhân nha. Mình cho dầu ăn vào chảo. Phi thơm cái phần hành tím và tỏi hồi nãy mình băm ra nè. Xào cho nó vàng thơm lên thì phần này mình dùng khoảng 3 muỗng canh dầu ăn á. Rồi bây giờ sẽ lấy thịt mình cho vào xào trước nè. Thịt đó thì mình dùng cái loại thịt nạc dăm hoặc là thịt vai heo á, cho nó có mỡ nó ngon, ăn nó không có bị khô á. Xào nhân thì mình xào ở lửa lớn để cho phần thịt nó săn và nó thơm. Sẽ cho lạp xưởng vô luôn. Các bạn cũng đảo đều nha. Nhân này có lạp xưởng thì nó sẽ thơm hơn á. Rồi bây giờ mình sẽ cho rau củ vô. Cũng vẫn để ở mức lửa lớn nhất để mình xóc đều cho nhân nó không có bị chảy nước á. Mình đảo đều cho cái phần củ này nó xèo lại một cái rồi mình hãy nêm nha. Mình sẽ nêm vào đây 1 muỗng canh hạt nêm nè. 1 muỗng canh đường. 1 muỗng canh dầu hào. Chút xíu tiêu xay. Xóc đều lên nữa cho gia vị nó thấm đều vào trong nhân. Rồi bây giờ các bạn sẽ lấy hành mình cho vô. Cho hành vô nữa rồi tắt bếp nha. Mình để ở đây cho phần nhân này nó nguội.
Quay trở lại thao bột, mình để được 15 phút. Bây giờ các bạn sẽ mở cái miếng ra, mình nhồi đều lên, không có cần để lâu nha, mình chỉ cần để chút xíu thôi để cho phần bột nó mịn hơn cái phần da, rồi mình đem ra mình nhồi. Nhồi thì các bạn nhồi khoảng 3 phút thôi, không có cần nhồi lâu. Bánh bao thì mình không cần nhồi lâu, chỉ cần nhồi cho cái lớp bột nó mịn hơn và nó láng, nó không có bị sần á. Bánh mì thì mình mới nhồi lâu. Và phủ thêm chút xíu bột áo luôn. Bột áo thì cũng là bột mì luôn. Nhồi vậy sẽ giúp cho vỏ bột nó mịn hơn á. Nhồi sơ qua xong thì mình sẽ đậy yên 15 phút nữa. Quay trở lại, hồi nãy giờ là cái khối bột này á, là mình ủ 2 lần là nửa tiếng. Các bạn đừng có ủ đến khi mà nó nở gấp đôi nha. Chỉ cần ủ nửa tiếng thôi à, bột nó sẽ hơi nở ra. Mình phủ thêm bột áo. Rồi bây giờ mình sẽ cán bột và mình chia. Tại vì nếu mà các bạn ủ đến khi mà nó nở gấp đôi á, mình làm gói bánh mà hơi chậm tay thì cái bánh nó sẽ nở nhiều lắm và bị hút thời gian. Mình sẽ gói những cái bánh này nhỏ nhỏ thôi, nên mình chia ra cái viên bột khoảng 50g. Số lượng bột này thì mình chia ra được 17 viên bột, mỗi viên là tương đương 50g. Nếu như thích cái bánh lớn thì các bạn chia 10 viên thôi. Chia xong thì mình vo cho nó tròn lại, rồi cái mình để qua một bên. Lần lượt cái viên bột nào mà hồi nãy mình vo trước thì các bạn sẽ đem ra, mình sẽ cán nó trước nha. Phủ thêm bột khô để mình cán nó không có bị dính. Cán sơ qua thì các bạn thấy bột của mình nó sẽ hơi co nha, là tại vì mình ủ chưa có tới đó. Nhưng mà không sao, các bạn sẽ cán lần lượt rồi cái mình để qua một bên. Rồi nếu mà làm không quen nữa thì sẽ cán hết cái số lượng bột này rồi quay trở lại cái miếng bột đầu tiên để mình gói bánh. Còn ở đây thì mình làm đã quen rồi, cho nên là mình lấy cái bánh này mình sẽ gói luôn. Các bạn đừng có sợ bột bị co. Nếu mà mình đã cán sơ qua một lần, quay trở lại các bạn cán thêm một lần nữa, bột nó sẽ thẳng ra, không hề bị co. Và nhớ phủ thêm bột khô để chống dính cho miếng bột. Rồi vậy là được rồi nè. Bây giờ mình sẽ lấy cái bề láng mình cho ra ngoài, sẽ múc nhân vào. Thì cái miếng bột này mỏng cho nên là mình múc khoảng 1 muỗng canh nhân là vừa nha. Mình có nhiều video chia sẻ cái bánh bao với các loại nhân khác nhau rồi. Thì nếu như các bạn không thích nhân này thì có thể xem thêm. Trong kênh của mình có rất là nhiều loại nhân luôn á. Sẽ túm tròn lại. Đây là cách dễ nhất. Và mình lót ở bên dưới là giấy nến chống dính á. Gói thêm một cái nữa. Mình cứ xếp tương tự. Thì trong lúc xếp á, các bạn nhớ lấy cái ngón tay mình đẩy phần nhân vào trong để nó không có bị lòi ra bên ngoài á. Vo cho tròn lại. Vậy là mình đã làm xong 17 cái bánh bao. Cách đơn giản nhất luôn. Làm xong hết thì các bạn để yên 10 phút rồi mình hãy đem đi hấp nha. Rồi bây giờ mình sẽ đem đi hấp nè. Các bạn sẽ kiểm tra cái phần bột của mình nó nở và nó có độ đàn hồi. Vậy là cái bột đã nở đạt. Mình sẽ đem đi hấp. Sẽ cho vào trong nồi đi hấp. Bắt sẵn nước sôi nha. Mình sẽ hấp 7 phút ở mức lửa trung bình. Sau 7 phút các bạn tắt bếp rồi mình hãy mở nắp ra. Đây là cách để bánh không bị sốc nhiệt á. Hấp lần lượt cho đến hết 2 cái nồi hấp. Những cái bánh bao trắng mướt, láng bóng và nở đều, xốp, nhẹ tay, không hề bị nặng tay. Có độ đàn hồi tốt nè. Nhìn rất là hấp dẫn luôn á. Bánh bao thì quyết định ở cái phần bột. Bột mà nó trắng thì bánh tất nhiên nó sẽ trắng ha. Còn nếu mà các bạn dùng bột đa dụng thì cái vỏ bánh nó hơi vàng chút. Nhưng mà cái phần chất lượng thì vẫn ngon như nhau, không có bị ảnh hưởng gì đến chất lượng của bánh hết. Bánh xốp mềm, bên trong thì nhân thịt, rau củ, có đầy đủ màu sắc. Thơm lắm các bạn ơi. Nhưng mà mình cho thêm lạp xưởng thì khi bẻ cái bánh ra nó có cái mùi thơm đặc trưng của bánh bao. Vỏ bánh xốp mềm ha, không có bị chai luôn á. Phần nhân mình nêm cũng gia vị cũng vừa miệng á, nó đậm đà
và rất là dễ làm luôn. Và nếu ai chưa từng làm bánh bao thì với bí quyết này các bạn sẽ làm thành công cho gia đình cùng thưởng thức luôn. Và đến đây thì chúc các bạn ngon miệng nha, đừng quên đăng ký kênh ủng hộ mình nữa ạ.